đầu tư Tuấn Tú. Các bạn thân mến, công việc hàng ngày của các đầu bếp cũng như những người nội trợ hiện đại tưởng chừng như rất dễ dàng và đơn giản. Tuy nhiên để chế biến được những món ăn ngon, độc đáo và đảm bảo được chất lượng thì không phải là điều mà ai cũng có thể làm được. Nắm bắt được nhu cầu của người sử dụng, công ty cổ phần đầu tư Tuấn Tú xin giới thiệu với quý vị và các bạn một thiết bị rất độc đáo và tiện ích, đó là máy thái rau củ quả mini 3A. Như các bạn đã biết, công đoạn chuẩn bị nguyên liệu như thái cắt rau củ nó tiêu tốn khá nhiều thời gian trong quá trình nấu nướng. Vì vậy với thiết bị thái cắt rau củ mini 3A của chúng tôi sẽ là một lựa chọn hoàn hảo cho căn bếp của các bạn. Thiết bị cắt thái rau củ quả 3A của công ty chúng tôi chuyên dùng để thái cắt những rau củ như cà rốt, khoai tây hay mút đắng một cách đơn giản và dễ dàng. Và sau đây tôi xin được giới thiệu về các cái tính năng cũng giống như là cái cách sử dụng của thiết bị thái củ quả. Thiết bị của chúng tôi được thiết kế rất là đơn giản, thân gọn và đặc biệt là ở các cái lưỡi dao cắt được thiết kế theo hình phiếu để cho ra nhiều cái sản phẩm, nhiều cái hình khác nhau rất là đẹp mắt. Và sau đây kính mời các bạn sẽ theo dõi cái cách thái của cái món đầu tiên là củ dưa leo. Và tới cái đoạn cuối sau khi mà thái gần hết cái củ dưa leo thì chúng ta dùng cái miếng ở trên ép xuống để chúng ta thái cho hết cái củ và tránh bị khỏi nước tay. Và đặc biệt ở cái thiết bị chúng tôi gồm nhiều cái loại khuôn để thái ra cái nhiều cái kiểu hình khác nhau. Chúng ta có thể tháo khuôn rất là đơn giản và lắp vào một cái khuôn khác để cho ra một cái kiểu hình khác. Chúng ta sẽ tiếp tục thái củ khoai tây trên một cái khuôn khác. Các bạn thấy đấy, với 4 vuông cắt của thiết bị đã tạo ra nhiều cái kiểu hình khác nhau của sản phẩm và làm cho người tiêu dùng bắt mắt và muốn ăn. Và sau khi thái củ quả xong, chúng ta sẽ tháo các cái phiểu do cắt ra để làm vệ sinh. Cách tháo rất là đơn giản. Thiết bị thái cắt rau củ quả mini 3A của công ty chúng tôi được thiết kế trên dây chuyền hiện đại với tất cả thân máy được làm bằng chất liệu inox không gỉ, không xịt màu theo thời gian. Thiết bị thái rau củ mini 3A của công ty chúng tôi xứng đáng là một lựa chọn hoàn hảo cho các quán ăn, nhà hàng hay khách sạn, thậm chí là các hộ gia đình. Còn chần chừ gì nữa, hãy nhấc máy lên và gọi ngay cho chúng tôi, công ty cổ phần đầu tư Tuấn Tú với số điện thoại 0422 050505.